Nếu đặt Đài Loan lên bản đồ châu Á, ta sẽ thấy hòn đảo này nằm ngay cửa ngõ giữa đại lục Trung Hoa và Thái Bình Dương, như một cầu nối tự nhiên nối giữa Trung Quốc đại lục và biển khơi rộng lớn. Nhưng chớ trêu thay, suốt hàng nghìn năm, nơi này lại bị bỏ quên. Từ thời cổ đại, Đài Loan chủ yếu là vùng sinh sống của các bộ tộc Nam đảo. Những nhóm người sau này tỏa đi khắp Thái Bình Dương, từ Philippines cho đến Hawaii, thậm chí sang đến tận Madagascar. Các bộ tộc sống rải rác, mỗi nơi một phong tục, một tiếng nói, một biểu tượng riêng. Có bộ tộc coi săn đầu người là nghi lễ trưởng thành, có bộ tộc sống bằng trồng kê và lúa rẫy, nhưng cũng có những cộng đồng làm thuyền độc mộc, cưỡi sóng như những chiến binh biển thực thụ. Đài Loan thời ấy chưa bao giờ là một thực thể thống nhất. Trong các ghi chép cổ Trung Hoa, đảo này xuất hiện lờ mờ dưới nhiều cái tên như là Đông Nghiệp hay là Phiên Đài. Những ghi chép ấy đầy mơ hồ và pha trộn, thậm chí không chắc đang mô tả Đài Loan hay một vùng đảo nào khác. Người Hán biết ngoài biển có một miền đất hoang, dân cư lạ lẫm, khí hậu độc hại, nhưng họ chẳng đủ động lực để đặt chân đến. Biển động, hải lưu xoáy, nhiều bệnh tật, thổ dân hung dữ và quan trọng nhất, vùng đất ấy chẳng có vàng bạc hay lợi ích chiến lược rõ ràng. Với đại lục, Đài Loan chỉ là một vùng biển biên viễn xa xôi, không đáng để chú ý. Hàng thế kỷ trôi qua như thế, người Hán chỉ ghé qua những ngư dân tình cờ rồi lại quay về. Tất cả thay đổi vào năm 1544 khi một tàu Bồ Đào Nha bất ngờ đi qua và nhìn thấy hòn đảo xanh mướt, núi non trùng điệp, biển trời hòa với nhau quá đẹp. Các thủy thủ đã phải thốt lên Iha Formosa, tức hòn đảo xinh đẹp. Cái tên Formosa nhanh chóng xuất hiện trên bản đồ châu Âu. Từ một vùng bị coi là man di, Đài Loan bỗng trở thành tâm điểm chú ý của những cường quốc hàng hải. Đầu thế kỷ 17, khi vùng biển quanh nơi này trở thành một đại lộ thương mại của thế giới, người Hà Lan và người Tây Ban Nha lập tức tranh nhau vào vị trí chiến lược trên đảo. Năm 1624, Hà Lan chiếm vùng Đài Nam và xây pháo đài, một căn cứ kiên cố để kiểm soát thương mại với Trung Quốc và Nhật Bản. Không lâu sau, Tây Ban Nha đổ bộ lên miền Bắc và cũng đánh chiếm lấy khu vực này. Lần đầu tiên trong lịch sử, Đài Loan bị chia thành hai phần thuộc hai đế quốc châu Âu, vừa truyền giáo, vừa thu thuế, vừa khai thác thương mại. Đây là giai đoạn mà Đài Loan bước vào thời kỳ thuộc địa lần thứ nhất. Sự có mặt của người châu Âu kéo theo một làn sóng di cư mới từ đại lục. Những năm ấy, Phúc Kiến và Quảng Đông liên tục loạn lạc, nạn đói và chiến tranh khiến hàng vạn người Hán vượt biển tìm nơi trú ẩn. Họ sang Đài Loan với đủ kiểu hoàn cảnh khác nhau. Kẻ trốn nợ, người chạy giặc, nông dân nghèo muốn đổi đời, thương nhân muốn buôn bán. Chính làn sóng này đã biến đổi cơ cấu trúc dân số của đảo, hình thành cộng đồng tiếng Mân Nam, tiếng Khách Gia, rồi về sau hòa trộn với người bản địa, tạo nên một nét bản sắc rất Đài Loan. Cuộc cạnh tranh giữa người châu Âu trên đảo chỉ chấm dứt khi một nhân vật lịch sử xuất hiện, Trịnh Thành Công. Năm 1661, với lực lượng 25.000 quân trung thành với nhà Minh, ông vượt biển vây hãm pháo đài Zealandia suốt 9 tháng, buộc Hà Lan phải rút khỏi Đài Loan. Đây là khoảnh khắc Đài Loan chuyển từ tay phương Tây sang một lực lượng người Hán bản địa. Dưới tay họ Trịnh, Đài Loan trở thành một vương quốc Minh lưu vong, vừa mang bản sắc văn hóa Trung Hoa, vừa là nơi hỗn tạp của dân nhập cư, thương nhân và thổ dân. Năm 1683, nhà Thanh đánh bại họ Trịnh và sáp nhập Đài Loan vào đế chế. Nhưng điều mỉa mai là triều đình nhà Thanh lại không mặn mà quản lý hòn đảo này. Họ coi đây là nơi rắc rối, dễ nổi loạn, khó kiểm soát và nhiều năm cấm người Hán định cư ồ ạt. Tuy vậy, dòng người vượt biển vẫn tiếp tục tạo ra một xã hội như miền Viễn Tây với xung đột liên miên giữa các sắc dân. Đài Loan bước vào thời kỳ mới, nhưng sự bất ổn vẫn chưa bao giờ biến mất. Gọi là miền Viễn Tây ở đây để so sánh với nước Mỹ ngày xưa, còn Đài Loan thì không ở phía Tây của đại lục. Suốt hơn 200 năm dưới quyền nhà Thanh, Đài Loan vẫn là một vùng đất đầy sóng gió. Những vụ nổi dậy giữa người Hokkien với người Hakka, xung đột giữa người Hán và thổ dân, hay những cuộc chống quan lại nổ ra như cơm bữa. Quan Tổng đốc từng thốt lên một câu nổi tiếng: Đài Loan 3 năm một tiểu loạn, 5 năm một đại loạn. Dù triều đình đã lập tỉnh Đài Loan vào năm 1885, mở trường học, xây hành chính, nhưng tất cả đều nửa vời. Đài Loan khi ấy vẫn giống một vùng biên thùy nóng nảy hơn là một thành phần gắn kết của Trung Hoa. Thế nhưng lịch sử không chờ ai. Cuối thế kỷ 19, Nhật Bản đã hiện đại hóa thành công, bắt đầu cạnh tranh ảnh hưởng với nhà Thanh. Khi chiến tranh Thanh Nhật nổ ra vào năm 1894, giới quan sát lúc ấy đều nghĩ rằng Trung Quốc sẽ thắng vì dân số lớn, lãnh thổ lớn, tài nguyên nhiều. Nhưng thực tế lại phũ phàng. Hải quân Bắc Dương tưởng mạnh nhất châu Á đã bị đánh tan. Thanh triều thua trận, phải ký hòa ước Shimonoseki và nhượng Đài Loan cho Nhật trong 50 năm.
Đây là đoạn chia rẽ lớn nhất trong lịch sử Đài Loan. Từ một đứa con bỏ quên của Trung Hoa, hòn đảo này trở thành thuộc địa chính thức của một đế quốc công nghiệp hóa. Ngay khi tiếp quản, Nhật Bản biến Đài Loan trở thành phòng thí nghiệm hiện đại hóa của họ. Khác với nhiều thuộc địa bị vắt kiệt tài nguyên, Đài Loan được Nhật quy hoạch bài bản, xây đường sắt chạy dọc đảo, thiết lập hệ thống thủy lợi lớn nhất châu Á thời bấy giờ, mở trường học theo kiểu Nhật, lập bệnh viện, đưa công nghiệp vào trồng mía và lúa. Thành phố Đài Bắc, Đài Nam được quy hoạch như những phiên bản mini của Tokyo. Đài Loan từ một vùng hỗn tạp trở thành một xã hội có trật tự, có luật pháp rõ ràng và có kiểm soát hành chính rất chặt. Tuy nhiên, cai trị thuộc địa không phải là chuyện đơn giản. Người Nhật đồng thời đã đàn áp tiếng Trung, cấm trẻ em học chữ Hán, bắt đổi sang tên Nhật và tiêu diệt mạnh mọi phong trào chống đối. Nhiều ngôi làng thổ dân bị bình định bằng vũ lực, đặc biệt ở trong những cuộc chiến vào những năm 1930. Đài Loan dưới sự cai trị của Nhật Bản vừa sáng lóa của hiện đại, vừa tối tăm vì áp bức. Đến thập niên 1930-1940, khi Nhật Bản bước vào thời kỳ quân phiệt và mở rộng chiến tranh, Đài Loan trở thành căn cứ chiến lược ở Thái Bình Dương. Thanh niên Đài Loan bị động viên vào quân đội Nhật, tham chiến tại Philippines và nhiều mặt trận khác. Nhiều phụ nữ bị cưỡng ép trở thành những phụ nữ mua vui, một vết thương lịch sử kéo dài đến tận hôm nay. Thế chiến thứ hai kết thúc vào năm 1945. Nhật đầu hàng, Đài Loan được trao trả lại cho Trung Hoa Dân Quốc của Tưởng Giới Thạch. Sau 50 năm sống dưới chế độ Nhật, người dân vừa vui mừng vừa lo lắng. Họ không biết rằng những năm sau sẽ còn biến động nhiều hơn nữa. Khi Tưởng Giới Thạch tiếp quản Đài Loan, người ta kỳ vọng nơi này sẽ bước vào thời kỳ mới, được sống trong nền tảng đồng văn đồng chủng. Nhưng thực tế lại khiến họ thất vọng. Nền hành chính quá quan liêu và tham nhũng, hàng hóa bị thu gom, giá cả tăng vọt. Những người từ đại lục đối xử với dân bản địa như kẻ chiếm đóng vào thay kẻ chiếm đóng Nhật Bản. Mâu thuẫn leo thang và bùng nổ bằng sự kiện 28 tháng 2 năm 1947, một cuộc đàn áp khiến hàng nghìn người thiệt mạng, để lại nỗi đau trong lòng người dân Đài Loan. Chưa đầy 2 năm sau, lịch sử xoay chuyển ngoạn mục. Tưởng Giới Thạch thua Mao Trạch Đông và những đồng chí của Mao Trạch Đông trong cuộc nội chiến Trung Quốc. Năm 1949, gần 1,2 triệu người, gồm quân lính, quan chức, trí thức, chạy ra Đài Loan, mang theo kho vàng dự trữ và nhiều báu vật của cố cung Bắc Kinh. Đài Loan trở thành nơi lưu vong mới của Trung Hoa Dân Quốc, còn đại lục trở thành Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Hai bên hình thành hai thể chế đối nghịch tồn tại đến ngày hôm nay. Từ năm 49 đến năm 87, Đài Loan sống dưới chế độ thiết quân luật, kiểm soát rất nghiêm ngặt. Quốc dân đảng cấm mọi đảng đối lập, kiểm duyệt báo chí và xây dựng bộ máy tuyên truyền quyết liệt. Nhưng song song với chính trị cứng rắn, Tưởng Giới Thạch lại tiến hành cải cách kinh tế sâu rộng, cải cách ruộng đất, khuyến khích công nghiệp nhẹ, mở rộng xuất khẩu, thu hút vốn và kỹ thuật từ Mỹ. Chỉ trong vài thập niên, Đài Loan từ một hòn đảo nghèo sau chiến tranh bỗng trở thành một trong 4 con rồng châu Á cùng với Hàn Quốc, Hồng Kông và Singapore. Những năm 1980, con trai Tưởng Giới Thạch là Tưởng Kinh Quốc hiểu rằng xã hội Đài Loan đã thay đổi quá lớn. Ông dỡ bỏ thiết quân luật, cho phép thành lập đảng đối lập, nới lỏng báo chí. Đây là bước khởi đầu cho quá trình dân chủ hóa toàn diện. Năm 2000, khi ứng viên Đảng Dân Tiến thắng cử tổng thống, quyền lực chuyển giao hòa bình lần đầu tiên trong lịch sử, Đài Loan chính thức bước vào thời đại dân chủ tự do, tách biệt hoàn toàn với mô hình chính trị cũ. Quan hệ Trung Quốc-Đài Loan cũng trở thành một trong những điểm nóng của thế giới. Trung Quốc luôn tuyên bố Đài Loan là một phần không thể tách rời của lãnh thổ. Ngược lại, phần lớn người dân Đài Loan lại muốn duy trì hiện trạng hoặc củng cố bản sắc Đài Loan như một thực thể riêng biệt. Tùy từng tổng thống mà hai bên bờ biển có lúc thì ấm lên, có lúc thì lại căng như dây đàn với lãnh đạo ở phía bên kia. Thời Mã Anh Cửu, giao thương và du lịch mở rộng, quan hệ bớt nóng. Nhưng từ thời Thái Anh Văn trở đi, Trung Quốc cũng gia tăng áp lực, điều máy bay áp sát, cắt quan hệ ngoại giao với Đài Loan để tình hình trở nên nhạy cảm hơn. Ngày nay, Đài Loan được biết đến như trung tâm chip bán dẫn hàng đầu thế giới. TSMC, ông vua chip, sản xuất hơn 70% chip tiên tiến toàn cầu, trở thành xương sống của mọi ngành kỹ thuật. Điện thoại, xe điện, vệ tinh. Không quá khi nói, nếu Đài Loan gặp biến cố lớn, cả thế giới sẽ bị ảnh hưởng trên cả dây chuyền. Đài Loan bước vào thế kỷ 21 như một xã hội hiện đại, tự do, nhưng nằm giữa dòng xoáy địa chính trị Mỹ-Trung, một hòn đảo từng bị lãng quên, từng thuộc về châu Âu, từng bị Nhật hóa, từng là nơi lưu vong, nay lại trở thành một tâm điểm toàn cầu. Lịch sử của Đài Loan là câu chuyện của một hòn đảo liên tục đổi chủ, liên tục tái sinh và luôn đứng ở vị trí giữa những cơn bão. Và chính sự va đập của nhiều nền văn hóa, nhiều thời kỳ ấy đã tạo ra một bản sắc Đài Loan ngày hôm nay. Có một chút Trung Hoa, một chút Nhật Bản, một chút Nam đảo, vừa hiện đại vừa truyền thống. Nhưng quan trọng nhất, Đài Loan luôn tìm cách phát triển những điểm mạnh của riêng mình. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ.
Còn bây giờ, xin được nói lời chào, tạm biệt.